Hi, welcome back to the Wheel of Life home retreat. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với khóa tu tại nhà Bánh xe luân hồi. Today, my translator is Alison Joe. Thank you for coming. Hôm nay người phiên dịch của tôi là Alison Chu, cảm ơn bạn đã đến đây. Session 14 is called Contact with the Outside. Phần 14 được gọi là sự tương tác với bên ngoài. And the image we're using is a bunch of kids looking out a window with a telescope. Và hình ảnh được sử dụng ở đây là một đám trẻ con đang nhìn ra cửa sổ bằng kính viễn vọng. And this kind of represents all the parts of your mind, Và loại hình ảnh này đại diện cho tất cả các phần của tâm trí các bạn, making their first contact with the outside. đang tạo ra sự tương tác đầu tiên với bên ngoài. So, where have we come in the Wheel of Life so far? Vì vậy chúng ta đã học về bánh xe luân hồi đến đâu rồi nhỉ? We had link number 1. Chúng ta có nhân duyên số 1. You misunderstand your husband. You say, I didn't do anything. He yelled at me. Các bạn hiểu sai chồng của các bạn nói tôi đã không làm gì cả và anh ấy đã la mắng tôi. Then step number 2, Sau đó bước số 2, you make karma because you don't understand các him. bạn tạo ra nghiệp bởi vì các bạn không hiểu anh ấy. And you say, I'm not stupid. You're stupid. Em không ngốc, anh mới là đồ ngốc. Then that karma is impressed onto the mind. Tiếp đó, nghiệp đó bị khắc sâu vào trong tâm thức. You carry that mind to your next life. Các bạn mang theo tâm thức đó tới kiếp sau của mình. It enters the womb. Nó đi vào tử cung. It enters the blood and the semen. In Tibetan, it's called the blood and the semen. Nó đi vào máu và tinh dịch. Trong tiếng Tây Tạng, nó được gọi là máu và tinh dịch. And I've been calling it menstrual blood and semen. Tôi đang gọi nó là máu huyết và tinh dịch. But of course, we understand now that we have microscopes. Nhưng tất nhiên, bây giờ chúng ta hiểu chúng ta có những chiếc kính hiển vi. That it's really the semen and the seed of the mother which is in the blood. Okay. Đó thực sự là tinh dịch và trứng của người mẹ nằm trong máu huyết. Okay. Then the mind enters those substances. Được rồi, tiếp đó tâm thức đi vào chất đó, những chất đó. At link number 3, which is called consciousness, and it's the monkey entering the womb. At link number 3, which is called consciousness, but it's the monkey entering the womb. Nhân duyên số 3 được gọi là ý thức, nhưng nó là con khỉ đang đi vào trong tử cung. Now, and then we talked already about link number 4. Chúng ta đã nói về nhân duyên số 4 rồi. Which is basically your body and your mind developing inside the womb. Về cơ bản đó là cơ thể và tâm thức của các bạn đang phát triển bên trong tử cung. And now we reached link number 5. Và bây giờ chúng ta sẽ học đến nhân duyên số 5. Don't forget why we are learning all of these links. Đừng quên tại sao chúng ta lại đang học tất cả những nhân duyên này. These are the steps in the process that trigger each other. Tuk, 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 tuk. Đây là những bước trong quá trình kích hoạt lẫn nhau. And they're how we get in trouble. Và chúng là cách mà chúng ta chìm trong phiền não. If you're in this wheel, Nếu các bạn ở trong vòng luân hồi này, you are having trouble in your life. các bạn đang gặp rắc rối trong cuộc sống của mình. You will live, you will die. Các bạn sẽ sống và các bạn sẽ chết. And the goal of learning all these links Và mục đích của việc học tất cả những nhân duyên này is to learn how to stop them. là để học cách làm thế nào để dừng chúng. It doesn't mean we disappear. Nó không có nghĩa là chúng ta biến mất. Nirvana doesn't mean you disappear. Niết bàn không có nghĩa là các bạn biến mất. It just means your life changes Nó chỉ có nghĩa là cuộc sống của các bạn thay đổi into a perfect life where you cannot die, you cannot get old. thành một cuộc sống hoàn hảo nơi các bạn không thể chết và các bạn không thể già đi. Okay, so we reached link number 5. Được rồi, chúng ta đã học đến nhân duyên số 5. In Tibetan, it's called Ngapakeche. Trong tiếng Tây Tạng nó được gọi là Ngapa Keche. And what it means is the doors of sense. Và nó có nghĩa là những cánh cửa của giác quan. Let's go to the text. Hãy cùng xem văn bản. Ngapakeche Kitendani. So what is the link that we call number 5? Vậy nhân duyên nào mà chúng ta gọi là số 5? And these are the organs of sense. Và đây là các cơ quan của giác quan. Mikna Soki Keje Drupane Sung. So this link goes from the time that your instruments for experiencing the world are developing, like your eye and your ear. Vì vậy, nhân duyên này xuất phát từ thời điểm các phương tiện để trải nghiệm thế giới của các bạn đang phát triển như mắt và tai của các bạn. So it's like the Heart Sutra. Vì thế nó giống như trong Bát Nhã Tâm Kinh. Okay. Something like that, I don't know. Yeah.
Go the eye, Nó xâm nhập vào mắt, ears, tai, nose, mũi, tongue, lưỡi, skin, thân and then mind. và tâm trí. Your mind is also one of your sense organs. Vậy nên tâm trí của các bạn cũng là một trong các giác quan. Okay, so he says six sense organs here. Được rồi, Ngài ấy nói 6 giác quan ở đây. So once you have an eye, Vậy nên một khi các bạn có đôi you mắt can start to experience the outside world. thì các bạn có thể bắt đầu trải nghiệm thế giới bên ngoài. That experience begins when the eye meets the object, meets the mind behind the eye. Those three things. Trải nghiệm đó bắt đầu khi mắt gặp phải đối tượng, gặp tâm trí đằng sau mắt. 3 điều này. So far we aren't yet able to experience the details of the object. Cho đến nay, chúng ta vẫn chưa thể trải nghiệm các chi tiết của đối tượng. We do have an eye, we do have a nose, we do have an ear. Chúng ta có đôi mắt, chúng ta có mũi, chúng ta có đôi tai. But they are like empty houses. Nhưng chúng giống như những ngôi nhà trống. And that's the image in the link here. Và đó là hình ảnh trong nhân duyên ở đây. Nobody's looking out the window yet. Không ai đang nhìn ra ngoài cửa sổ hết. So first those sense faculties have to develop. Vậy nên đầu tiên, những năng lực giác quan đó phải phát triển. And then you can look out through them. Và sau đó các bạn có thể nhìn ra ngoài thông qua chúng. Lưu ta yiki waboni meme bakabne yopasun. It is stated that even from the time that your consciousness enters that messy blood and semen, Nó nói lên rằng thậm chí ngay từ lúc ý thức của bạn đi vào máu và tinh dịch hỗn độn đó, you don't yet have eyes, for example. các bạn vẫn chưa có đôi mắt. But traditionally they say, Nhưng theo truyền thống họ nói, from that first few minutes inside your mom, ngay từ vài phút đầu tiên ở bên trong mẹ của các when your bạn, mind enters those liquids, khi tâm thức của các bạn đi vào những chất lỏng đó, you do have the sense power of thought. các bạn đã có năng lực giác quan của ý. And you do have a kind of skin. It's just scum right now. Và các bạn có một loại da, ngay bây giờ nó mới chỉ là lớp màng ván thôi. Now, there's a kind of special kind of birth in Buddhism. Và bây giờ có một kiểu sinh ra đặc biệt ở trong đạo Phật. And certain special people are just born in a second, complete inside a lotus, for example. Nơi những người đặc biệt nhất định thì mới được sinh ra trong một giây, hoàn toàn bên trong một bông sen chẳng hạn. Like this big. Nó lớn như thế này. In 1 second they're like pop and they're a whole person. Và sau đó trong một giây họ giống như pop và họ có nguyên cả con người. So those in the lower two realms, desire realm and form realm. Đó là ở 2 cõi thấp hơn, cõi dục giới và cõi sắc giới. They say that the name and form, the two parts of body and mind in the womb. Họ nói rằng danh và sắc, 2 phần của cơ thể và tâm thức bên trong tử cung. The two parts, body and mind inside the womb. 2 phần cơ thể và tâm thức bên trong tử cung. And this link, which is number 5, link number 5. Và nhân duyên này là số 5. Sense organs. Các giác quan của các bạn. If you are born like miraculously, nếu các bạn được sinh ra một cách kỳ diệu, those all happen at the same time. Những điều đó xảy ra cùng một lúc. So there's no distinction that the body in the womb and the body outside the womb. Vì vậy không có sự phân biệt giữa cơ thể bên trong tử cung và cơ thể bên ngoài tử cung. Sukmela mingi tenda dan yiki kechi ki tenda tsamle suk dan kechi suk changai tenda me. And when you're talking about a person who's being born into the formless realm, khi các bạn nói về một người được sinh ra ở cõi vô sắc giới, they don't have the name of name and form because the name I'm sorry. They don't have the form part. They just have the name part, just the mental part. Họ không có phần sắc, họ chỉ có phần danh, chỉ là phần tâm thức. Yiki keche kitenda, and they have the sense organ of the thought. Họ có cơ quan, giác quan của ý. But they don't have the other 5, the eyes, the ears. Nhưng họ không có những giác quan khác, 5 giác quan khác, mắt, tai, mũi. And so that finishes his presentation of the sense organs. Điều đó kết thúc phần trình bày của ngài ấy về các giác quan. Ngapa keche. Ngapa keche. Yeah, the buffen of number 5. Đúng rồi, đó là nhân duyên số 5. Tiu buffen. Okay, link number 6 we've reached.
Được rồi, chúng ta đã tới nhân duyên số 6, which is called contact. được gọi là sự tương tác. And here's the description. It's not very long. By the way, the image is a man touching a woman. Và đây là mô tả, nó không quá dài, bức hình là một người đàn ông đang chạm vào một người phụ nữ. And this link does not refer to sex or something like that. Và nhân duyên này không liên quan gì đến tình dục. It's a different kind of contact. Nó là một loại tương tác khác. So the painting is just a metaphor. Vì thế bức tranh chỉ là một ẩn dụ. Okay, so Druparepani, link number 6, Vì vậy nhân duyên số is 6 called contact. được gọi là sự tương So tác. now the sense organs have formed. Vì vậy, bây giờ các cơ quan giác quan đã được hình thành. And three things make contact. Và có 3 giác quan tạo sự tương tác. Okay, here's your eye, for example. Được rồi, ví dụ đây là mắt của các The bạn. eye power. Năng lực của mắt. Then here's a red apple. Rồi đây là một quả táo đỏ. And then here's the awareness of the red apple. Và rồi đây là nhận thức về quả táo đỏ. So when the eye sees the red, Vậy nên khi mắt nhìn thấy màu đỏ and the mind is aware of the red, và tâm trí ý thức được màu đỏ, when these three make contact, khi 3 điều này tạo sự tương we tác, call it contact. chúng ta gọi nó là sự tương tác. Okay, so here in the text it says, Vậy ở đây trong văn bản nói rằng Yu Wambo Namshe Sum Te. The object, the red apple, đối tượng quả táo đỏ, the sense power, the eye, năng lực giác quan con mắt and the awareness of the red apple, và nhận thức về quả táo đỏ, they meet each other. chúng gặp nhau And that's called contact. và đó được gọi là sự tương tác. Okay, after contact, Được rồi, sau phần tương tác, then, how should we say? By the way, during contact, sorry. tiếp đó chúng ta nên nói thế nào nhỉ? Nhân tiện đây, trong sự tương tác, xin lỗi, I'm change that. That contact up to the time that you are able to distinguish. tôi sẽ thay đổi điều đó, phần tương tác đó theo thời gian các bạn có thể phân biệt được. Oh, this is something nice. This is not something nice. Ồ, đây là một cái gì đó tốt đẹp, đây là một cái gì đó không tốt đẹp. That period of contact has been made. Khoảng thời gian tương tác đã được tạo ra. But you're not feeling anything yet. Nhưng các bạn chưa cảm thấy gì đâu. That link is called number 6. Nhân duyên đó được gọi là số 6, Contact. sự tương tác. Okay, now that causes number 7. Bây giờ điều đó dẫn đến nhân duyên số 7. Link number 7. Nhân Which duyên is số 7 called Dumba Sorwa. được gọi là Dunpa Dumba Sowa. means link number 7. Dunpa có nghĩa là nhân duyên số Sorwa 7. means feelings. Sowa có nghĩa là cảm xúc. Here's the definition. Đây là định nghĩa. Dumba Sorwa ni Dunpa Sobani Rekpe Kenki Sorwa Deduk Tangyam Sumchiri Kewate. Because the mind and the sense power and the object make contact. bởi vì tâm thức và năng lực giác quan và đối tượng tạo sự tương tác. Then you can start to say, oh, I like apples, or I'm allergic to apples. Tiếp đó các bạn có thể bắt đầu nói, ồ tôi thích những quả táo hoặc tôi bị dị ứng với táo. And you can feel happy or you can feel sad. Và các bạn có thể cảm thấy vui hoặc các bạn có thể cảm And thấy buồn. that's called feeling. Và đó được gọi là cảm xúc. The traditional picture Bức tranh truyền thống is a very terrible kind of feeling. The man has an arrow in his eye. là một loại cảm xúc rất kinh khủng. Người đàn ông có một cái mũi tên trong mắt của anh ấy. And it's just an extreme example Và nó chỉ là một ví dụ đặc of biệt feeling. về cảm xúc. Of course, he's feeling intense pain. Đương nhiên anh ấy cảm thấy đau dữ dội. Now, what kinds of feeling are there? Lúc này có những loại cảm xúc nào? De duk tangyom. Đê đúc tăng nhòm. De means a nice feeling. Đê có nghĩa là cảm xúc tốt. Duk means dungel means pain. Đúc có nghĩa là đúc nghèo, đau khổ. Tangyom means I don't feel good, I don't feel bad. Tăng nhòm có nghĩa là tôi không cảm thấy tốt, tôi không cảm thấy Just tệ. neutral feeling. Chỉ là cảm xúc trung tính. Chiri kiwate. As soon as there's contact, Chirikiwate, ngay khi có sự tương tác, one of those feelings will come up. một trong những cảm xúc đó sẽ xuất hiện. Now, usually we would say, how are you feeling? Bây giờ thường thì chúng ta sẽ nói các bạn cảm thấy thế nào? I don't know. In English, we say, well, I'm not feeling anything right now. Tôi không biết. Trong tiếng Anh chúng tôi nói, ồ lúc này tôi chẳng cảm thấy gì I cả. don't enjoy this thing. Tôi không thích điều này. I don't dislike this thing. Tôi không ghét điều này. I'm just kind of not feeling anything right now. Tôi chỉ là không có cảm xúc gì lúc này. But in Buddhist philosophy, Nhưng trong triết lý Phật giáo, you are always
feeling something. Các bạn luôn luôn cảm nhận điều gì đó. The feeling might be neutral, Cảm xúc có thể là trung tính, but you are still having a feeling. nhưng các bạn vẫn đang có cảm xúc. Once there's contact with the outside world, Một khi có tiếp xúc với thế giới bên ngoài, or even hearing your own thoughts, hoặc thậm chí nghe chính những suy nghĩ của các you bạn, will start to feel something. các bạn sẽ bắt đầu cảm nhận điều gì đó. And one of the kinds of suffering in this world Và một trong những loại đau khổ trên thế giới này is that you cannot turn those feelings on. là việc các bạn không thể tách đi những cảm xúc đó. When I first started to teach in New York, maybe 35 years ago, Khi tôi mới bắt đầu giảng dạy ở New York, có lẽ 35 năm trước, I used to interview every student. tôi đã từng phỏng vấn mọi học viên. And I didn't have time. I used to interview them because I was working full time at the diamond business. Và tôi đã không có thời gian, tôi đã từng phỏng vấn họ bởi vì tôi làm việc toàn thời gian ở doanh nghiệp kim cương. So I would meet people at lunchtime. Vì thế tôi gặp mọi người vào giờ ăn trưa. And I distinctly remember meeting this person. Và tôi nhớ rõ nhất cuộc gặp với người này. It was on Fifth Avenue. Nó ở trên đại lộ số 5. And we had lunch together. Và chúng tôi cùng ăn trưa với nhau. And I said, well, what do you do for a living? Và tôi đã hỏi, bạn kiếm sống bằng nghề gì? And he said, I steal things. I'm a robber. Và anh ấy đã nói, tôi ăn cắp đồ, tôi là một tên cướp. Then suddenly I got nervous. I'm like holding my phone. Rồi đột nhiên tôi lo lắng, tôi bắt đầu giữ điện thoại của mình như thế. Tôi nói, ồ thật hả? Yeah, I steal things. I break into people's houses. Đúng vậy, tôi đột nhập vào nhà của người ta. Yeah, I'm surprised. I said, why do you do that? Tôi ngạc nhiên, tôi hỏi, tại sao bạn làm chuyện đó? He said, I'm heroin addict. Anh ấy nói tôi nghiện heroin. Then I was like, what? Tôi thì giống như cái gì? I'm a heroin addict. I shoot heroin. I need money. Anh ấy nói tôi nghiện heroin, tôi chích heroin, tôi cần tiền. Then I'm thinking, this guy cannot come into our school. He will steal everything. Rồi tôi nghĩ, ôi gã này không thể vào trường của chúng tôi được, anh ấy sẽ ăn cắp mọi thứ. But something came in my mind, Nhưng có điều gì đó đã xuất hiện trong tâm trí tôi. I said, well, I never tried heroin. Tôi đã nói tôi chưa bao giờ thử heroin. I said, why do you do that? Why did you take heroin? Tôi nói tại sao bạn làm điều đó? Tại sao bạn lại dùng heroin? He said, I want to stop feeling things. Anh ấy nói tôi muốn ngừng cảm nhận mọi thứ. I don't care good feeling and bad feeling. I don't want any feeling. Tôi không quan tâm đến cảm xúc tốt hay cảm xúc tệ. Tôi chẳng muốn bất cứ cảm xúc nào cả. So I don't want to kill myself. Tôi không muốn tự tử. Because I'm afraid I don't know what will happen. Vì tôi sợ, tôi không biết chuyện gì sẽ xảy ra. But I'm tired of feeling things. Nhưng tôi mệt mỏi vì cảm nhận mọi thứ. It's too much for me. Chúng quá sức đối với tôi. Just after I take the heroin. Chỉ sau khi tôi dùng heroin. Then for an hour, 2 hours, I don't feel anything. Trong 1 tiếng hoặc 2 tiếng tôi không cảm nhận bất cứ điều gì. Actually, so what we have to say according to this, he is feeling things. Thực ra thì những gì chúng ta phải nói dựa theo điều này thì anh ấy cũng đang cảm thấy mọi thứ. It's neutral feeling. Đó là cảm xúc trung tính. And we are always feeling. Chúng ta luôn cảm nhận. And that's one of the sufferings of the wheel of life. Và đó là một trong những sự đau khổ của bánh xe luân hồi. You cannot stop feeling. Các bạn không thể ngừng cảm xúc. My little brother committed suicide. Em trai tôi đã tự sát. And he was very intelligent. Và em ấy rất thông minh. And he was strong and handsome, 20 years old. Em ấy mạnh khỏe và đẹp trai và 20 tuổi. But he said, I just want to stop the feeling. Nhưng em ấy nói em muốn dừng cảm nhận. He killed himself. Và em ấy đã tự sát. Now, unfortunately, bây giờ thật không may, in the wheel of life, trong bánh xe luân hồi, even if you shoot the brain, which he did, ngay cả khi các bạn bắn vào não điều mà em ấy đã làm, you cannot stop the life. Các bạn không thể dừng cuộc sống lại. The mind is still alive. Tâm thức vẫn sống. The mind will not die. Và tâm thức sẽ không chết. And the mind will go to another place. Và tâm thức sẽ đi đến nơi khác. And it will go through another circles and you will have feeling. It won't stop for 1 second. Và nó sẽ đi qua một vòng tròn khác, các bạn sẽ có cảm xúc, nó sẽ không dừng lại một giây nào. So we need to find another way out of the wheel. Vì thế chúng ta cần tìm một cách khác thoát ra khỏi vòng luân hồi. And that's why we are studying the wheel. Và đó là lý do chúng ta nghiên cứu về bánh xe luân hồi. So we'll see you again in session 15. Vì vậy, chúng tôi sẽ gặp lại các bạn trong phần 15. We're going to find out. Chúng ta sẽ tìm hiểu. So after you plant the seed. Sau khi các bạn gieo hạt giống. What makes the seed to grow, to start growing? Điều gì khiến hạt giống bắt đầu tăng trưởng? Start. Bắt đầu. And we're going to talk about that in session 15.
Và chúng ta sẽ nói về điều đó trong phần See 15. you then. Hẹn gặp lại các bạn.